Nhắc đến chip điện tử thì người ta sẽ nghĩ ngay đến Mỹ, Trung Quốc, Đài Loan hay là Hàn Quốc. Rất ai nghĩ tới Hà Lan, một nước nhỏ ở châu Âu, không nổi tiếng về công nghệ tiêu dùng cũng không phải là trung tâm sản xuất chip. Nhưng thực tế thì lại rất thú vị. Nếu mà Hà Lan gật đầu hay là lắc đầu thì cả ngành chip cao cấp của thế giới có thể chạy tiếp hoặc đứng hình. Lý do không nằm ở chính phủ Hà Lan mà nằm ở một công ty mang một cái tên cũng rất là khô khan, có tên là ASML. Nói về Hà Lan thì Hà Lan là một nước nhỏ ở Tây Bắc của châu Âu, nằm ven biển Bắc, địa hình cực kỳ thấp và bằng phẳng. Quốc gia này sống chung với đê điều, kênh đào và hệ thống kiểm soát nước hàng đầu thế giới. Đất thì gần như là không có núi, ít tài nguyên, nhưng bù lại là vị trí giao thương rất thuận lợi ở cửa ngõ châu Âu. Dân số thì chưa đầy 20 triệu người, chưa bằng 20% của Việt Nam, nhưng mật độ dân cư cũng thuộc vào nhóm cao nhất của châu Âu bởi vì diện tích không phải là lớn lắm. Người dân thì tập trung đông ở những đô thị như là Amsterdam, Rotterdam hay là Utrecht, đây đều là những nơi có các câu lạc bộ bóng đá nổi tiếng. Dân thì không đông nhưng mà trình độ giáo dục cao và tỷ lệ nói tiếng Anh cũng là rất tốt. Như vậy Hà Lan là một nước nhỏ tổ chức cực kỳ hiệu quả, thực dụng, coi trọng kỹ thuật, quản lý và pháp luật. Họ hướng mạnh vào thương mại, vận chuyển và công nghệ cao. Người Hà Lan thì ít đất, ít người, ít tài nguyên, nhưng bù lại họ có trí tuệ, có tổ chức và công nghệ. Trở lại với câu chuyện về chip. Để làm ra một con chip hiện đại thì thế giới phân chia những công việc rất là rõ ràng. Có nơi thì chuyên thiết kế chip, có nơi chuyên sản xuất chip, có nơi chuyên đóng gói và kiểm thử. Ở Việt Nam thì thường nằm ở cái khâu cuối cùng này. Nhưng có một khâu ít được nhắc đến mà lại cực kỳ quan trọng, đó là làm cái máy để sản xuất chip. Và hầu như những cái nơi mà tạo ra chip nhiều nhất trên thế giới thì họ lại không có cái máy này. Ví dụ như là TSMC hay là Samsung thì họ giống như những xưởng in sách. Nhưng muốn in được sách chữ siêu nhỏ, siêu nét thì phải có máy in đặc biệt. Và cái máy in đặc biệt này được sản xuất bởi một công ty của Hà Lan. Công ty ASML chính là công ty làm ra chiếc máy in đó. ASML là một công ty có trụ sở đặt tại một thị trấn cũng bình thường như bao thị trấn khác của Hà Lan, có tên là Veldhoven. Công ty này không bán chip, không cạnh tranh với Apple hay là Intel. Việc của họ chỉ là tập trung làm một thứ, máy quang khắc. Máy quang khắc là gì? Máy quang khắc là thiết bị dùng để vẽ các mạch điện cực nhỏ lên tấm silicon. Những mạch này nhỏ đến mức mắt thường không nhìn thấy, kính hiển vi bình thường cũng bó tay. Và công ty này chắc chắn rồi họ không tạo ra chip, nhưng họ quyết định chip có thể nhỏ và mạnh tới đến đâu. Nói kỹ hơn về công nghệ quang khắc. Quang khắc là cái gì và vì sao nó quan trọng đến vậy? Quang khắc nói theo một cách dễ hiểu nhất là cách con người dùng ánh sáng để vẽ mạch điện lên con chip. Chip nó không phải là một khối đặc mà là một cấu trúc có nhiều tầng, gồm hàng tỷ linh kiện li ti được xếp chồng lên nhau. Muốn làm ra nó, người ta không thể đục đẽo hay là cắt gọt như là cơ khí bình thường, mà phải khắc từng lớp mạch điện siêu mỏng lên tấm nền silicon. Lớp này xong thì lại phủ lớp khác, cứ thế chồng lên nhau cho đến khi hình thành một con chip hoàn chỉnh. Trong quá trình này thì quang khắc đóng vai trò trung tâm. Người ta phủ lên bề mặt silicon một lớp hóa chất nhạy sáng, sau đó chiếu ánh sáng qua một khuôn mẫu đã được thiết kế sẵn. Nơi nào có ánh sáng chiếu vào thì hóa chất biến đổi để lại hình là cái mạch điện. Sau các bước xử lý tiếp theo thì hình mạch đó trở thành cấu trúc thực sự ở trên chip. Quy trình này được lặp đi lặp lại hàng chục lần, thậm chí là hàng trăm lần, và mỗi lần đều phải chính xác gần như là tuyệt đối, vì chỉ cần lệch rất nhỏ là cả con chip coi như là bỏ đi. Vấn đề lớn nhất của cái máy quang khắc này nằm ở bản thân ánh sáng. Ánh sáng cũng có những cái giới hạn vật lý của nó, gọi là bước sóng. Nếu bước sóng lớn hơn chi tiết cần vẽ thì hình ảnh sẽ bị nhòe và không thể sắc nét. Điều này giống như việc dùng một cái bút rất to để viết một cái chữ rất nhỏ. Càng cố viết thì chữ càng lấm lem và càng không viết được. Khi chip còn ở kích thước lớn thì ánh sáng thông thường vẫn đủ dùng. Nhưng khi con người tiến xuống những cái mức ví dụ như là 7 nanomet, 5 nanomet rồi là 3 nanomet, những mạch điện nhỏ đến mức ánh sáng bình thường không còn đủ mịn để vẽ chính xác. Chính vì vậy, quang khắc quyết định trực tiếp việc chip mạnh hay là chip yếu. Nếu quang khắc tốt, mạch điện có thể làm nhỏ hơn, nhét được nhiều linh kiện hơn trên cùng một diện tích, chip sẽ mạnh hơn và tiết kiệm điện hơn. Ngược lại, nếu mà máy quang khắc chưa đủ tốt, mạch phải làm to, chip thì chậm, nóng lại còn tốn điện. Có thể nói, quang khắc chính là giới hạn của công nghệ chip. Cái máy quang khắc này tốt thì chip còn tiến lên, mà máy quang khắc này không tốt thì chip sẽ không tốt. Và trong cái máy quang khắc này thì có một cái thứ công nghệ được gọi là EUV. Đây là cái công nghệ đã biến cái máy quang khắc của Hà Lan trở thành cái máy độc nhất vô nhị trong ngành chip. Đây là công nghệ quang khắc sử dụng ánh sáng có bước sóng chỉ 13,5 nanomet, ngắn đến mức gần như là chạm tới giới hạn của vật lý và không thể ngắn thêm được nữa. Để hình dung cái độ nhỏ này thì một sợi tóc người có đường kính khoảng 70.000 nanomet, trong khi các chi tiết trên chip 3 nanomet nhỏ hơn cái sợi tóc đó đến 20.000 lần.
Và muốn vẽ được những chi tiết nhỏ như vậy, ánh sáng thông thường hoàn toàn bó tay. Chỉ có cái công nghệ của cái máy của Hà Lan kia mới làm được việc này. Và đánh đổi cho độ chính xác kinh khủng ấy là một cỗ máy khổng lồ cực kỳ phức tạp. Một cái máy như vậy do Hà Lan sản xuất, nặng khoảng 180 tấn, cao gần bằng một ngôi nhà, bên trong chứa hơn 100.000 linh kiện lớn nhỏ khác nhau. Mỗi bộ phận đều phải hoạt động chính xác gần như tuyệt đối, chỉ cần sai lệch rất nhỏ là cả hệ thống có thể dừng lại. Chính vì mức độ phức tạp này, giá của mỗi chiếc máy mà Hà Lan sáng tạo ra rơi vào khoảng vài trăm triệu đô. Nhưng ngay cả có tiền cũng chưa chắc mua được nếu không có được sự đồng ý về mặt công nghệ và tất nhiên là cả về chính trị nữa. Máy này của Hà Lan chính là cánh cửa duy nhất để làm chip hiện đại ở mức 7 nanomet, 5 nanomet hay là 3 nanomet. Ai không có cái máy này, ai không được quyền mua cái máy này thì gần như không thể bước vào sân chơi chip cao cấp. Và hiện nay thì chỉ có công ty của Hà Lan làm chủ được công nghệ này. Nên cái máy khắc chip đấy đã biến công ty của Hà Lan, công ty ASML, từ một công ty kỹ thuật ít người biết đến trở thành một công ty đứng ở vị trí có thể nói là vua chip của thế giới, trở thành một điểm nghẽn mà cả ngành chip toàn cầu buộc phải phụ thuộc. Thế thì tại sao trên thế giới nhiều nước có tiền, nhiều nước công nghệ cũng phát triển, họ không làm luôn cái máy này đi mà phải mua của Hà Lan làm cái gì? Không phải vì các nước khác kém thông minh, mà vì cái công ty của Hà Lan này đã đi trước quá lâu. Họ bắt đầu nghiên cứu cái công nghệ khắc chip từ mấy chục năm trước, đổ vào đó hàng chục tỷ đô la Mỹ, thất bại vô số lần. Có thời điểm chính công ty này cũng nghĩ rằng cái máy kia sẽ không bao giờ được dùng ở trong thực tế. Nhưng cái máy kia không phải là một phát minh đơn lẻ, nó là kết quả của rất nhiều ngành cộng lại. Nào là vật lý, nào là cơ khí siêu chính xác, nào là phần mềm, nào vật liệu, nào là quang học. Mỗi phần đều khó, ghép lại thì càng khó gấp bội. Vì thế, dù có tiền và dù có quyết tâm, việc theo đuổi và bắt kịp cái công ty của Hà Lan, ASML, không phải là chuyện một sớm một chiều mà cần thời gian. Và thời gian là gì? Là vẫn phải đợi, vẫn phải mua hàng của công ty kia thôi. Những cái công ty như là TSMC, như là Samsung hay là Intel cũng đều phụ thuộc vào máy của Hà Lan để làm chip cao cấp. Không có máy này thì công nghệ chip sẽ bị chặn lại ở mức thấp hơn, kém mạnh hơn và tốn điện hơn. Điều đó biến công ty ASML của Hà Lan trở thành một điểm nghẽn. Không cần làm gì ồn ào, chỉ cần không bán hoặc là bán chậm cái máy cho đối tác là kế hoạch công nghệ của cả một quốc gia có thể chậm lại nhiều năm, thiệt hại tốn kém không biết bao nhiêu là tiền cho đủ. Trường hợp của Trung Quốc là một cái ví dụ điển hình nhất. Chúng ta thấy rằng trên thế giới Trung Quốc họ đã làm được rất nhiều thứ, bắt chước được rất nhiều thứ. Trung Quốc có tiền, có thị trường, có tham vọng tự làm chip, nhưng họ cũng không mua được cái máy kia. Không có máy đấy thì việc làm chip siêu nhỏ cực kỳ khó. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến AI, siêu máy tính, chip quân sự và các công nghệ cao khác. Vì thế câu chuyện chip không chỉ là Mỹ đối đầu với Trung Quốc, ở giữa còn có Hà Lan, một bên nắm công nghệ mà ai cũng cần. Và bây giờ Hà Lan quyết định bán cho ai thì đó sẽ là một câu chuyện cực kỳ quan trọng. Thế nên cái máy khắc chip kia không đơn thuần là thiết bị sản xuất, nó trở thành công cụ ảnh hưởng đến sức mạnh kinh tế và công nghệ của cả quốc gia. Giống như mấy cái máy các bạn hay xem ở trong mấy phim khoa học viễn tưởng mà thay đổi được cả thế giới ấy. Thế nên việc công ty ASML bán máy cho ai, bán lúc nào không còn là chuyện kinh doanh. Nó gắn với chính sách, với quan hệ quốc tế, với chiến lược dài hạn của các nước lớn. Nó quan trọng như vậy, bây giờ giả sử mà cái công ty kia gặp vấn đề thì sao? Thế nhiều người mới sợ nếu mà công ty này gặp sự cố lớn thì ngành chip toàn cầu sẽ rối loạn. Điện thoại, ô tô, điện cho đến trung tâm dữ liệu AI đều bị ảnh hưởng. Vì thế, công ty này được coi là một điểm sống còn của thế giới công nghệ hiện đại. Tổng kết lại, Hà Lan không mạnh vì dân đông, không giàu vì tài nguyên. Hà Lan mạnh vì có một công ty làm ra thứ mà cả thế giới gần như không ai thay thế được vào lúc này. Tương lai thì chưa biết như thế nào, nhưng vào lúc này thì gần như không ai thay thế được. Đó là công ty ASML không làm chip nhưng quyết định ai có thể được làm chip tiên tiến. Trong thời đại mà chip là nền móng của mọi công nghệ, nắm được công nghệ sản xuất chip chính là nắm được cổ họng của cả thế giới số. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.